Xin chào các bạn, mình là Vân Anh. Chúc các bạn có một ngày tốt lành. Hôm nay mình sẽ hữu duyên xem chỉ tay cho một bạn trong video. Các bạn hãy ấn vào like, share, subscribe và chuông thông báo để theo dõi ủng hộ kênh và những bạn được hữu duyên nhé. Bạn nào hữu duyên muốn xem chỉ tay, vui lòng kết bạn Zalo mình để ở dưới phần mô tả, hữu duyên hoàn toàn miễn phí. Các bạn cũng hiểu rằng số mệnh nằm trong lòng bàn tay của bạn. Vậy trong lòng bàn tay của bạn có gì? Đó chính là đường chỉ tay. Hy vọng sau khi xem chỉ tay, các bạn sẽ tích cực hướng bản thân mình đến điều thiện lành, vì tâm sinh tướng các bạn nhé. Chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Vận Mệnh Trong Tay, kênh chuyên luận chỉ tay hữu duyên cho các bạn. Hôm nay tiếp tục mình sẽ mang đến cho các bạn một bàn tay của một bạn nữ. Bạn này có nick ở trên Zalo tên là Phương Nhung. Thì bạn này sẽ có những cái dấu hiệu về những cái bệnh mới. Thì các bạn hãy theo dõi hết video để có thể thấy được những cái dấu hiệu ở trên tay bạn nữ mình và tự kiểm tra tay mình có những cái dấu hiệu đó không nhé. Thì đầu tiên xét về tướng tay thì bạn này có lòng bàn tay hình vuông, ngón tay hình chóp, thì thể hiện bạn là người có cái trực giác, lý tính, quân tử, ghét cái sự dối trá. Ngón áp út dài hơn nhiều so với ngón trỏ. Này, chủ bạn có năng khiếu nghệ thuật, sở hữu trí tưởng tượng phong phú, biết xử lý khôn khéo mọi việc, nhanh chóng hòa nhập với môi trường mới. Nhưng đa phần lại là tuýp người hướng nội, thích yên tĩnh trầm lắng hơn là ồn ào náo nhiệt. Ngoài ra, nhược điểm của bạn còn là cái sự cả thèm chóng chán, thiếu quyết đoán, dễ đam mê điều gì đó nhưng cũng có thể thấy chán ngay. Đôi khi đưa ra những quyết định chóng vánh rồi tự cảm thấy hối hận vì điều mình đã làm. Ngón trỏ to trội, đây, nó to trội hơn hẳn các ngón khác ha. Thì thể hiện cái sự lãnh đạo muốn làm chủ khá là lớn, nhưng ngón này nó lại khá thấp hơn ngón út, nên bạn lại không có tài lãnh đạo với người khác. Ngón cái to, dài đủ tiêu chuẩn. Thể hiện bạn có cái ý chí, có cái sự nỗ lực kết hợp với cái gò mộc tinh dày. Thì chủ bạn có cái sự tham vọng trong cuộc sống. Gò hỏa tinh, ngón cái, gò hỏa tinh cao, ngón cái cong ra ngoài thì bạn cũng khá là nóng tính nha. Đây, nó còn cong ra ngoài này. Nên cố gắng kiềm bớt cái tính của mình lại. Ngón út to dày, có độ dài vừa phải thì bạn cũng khá là thoải mái, dễ gần. Xét vào chi tiết cái đường chỉ tay của bạn. Mình có thể chuyển qua cái hình khác ha, để mình có thể đi sâu vô hơn cái chỉ tay của bạn này. Đây. Đó. Thì bạn có cái đường sinh đạo nhạt, mỏng, thể hiện cái sức khỏe và cái thể chất nó không có được tốt nha. Đây. Càng về sau thì nó sẽ càng mỏng dần lại. Đó. Trước 20 tuổi thì bạn có cái vấn đề về sức khỏe như bệnh dạ dày hoặc là bệnh về đường hô hấp. Đây, cái tay này thì có thể sẽ nhìn không rõ bằng cái tay này nha. Mình sẽ đưa lên một lúc mấy cái tay luôn để các bạn có thể nhìn rõ nha. Các bạn nào mà muốn nghiên cứu và học chỉ tay có thể tự nhìn cái bàn tay của mình cũng có thể thấy được nha. Đây, sức khỏe về bệnh dạ dày hoặc là được cái đường hô hấp. Đây. Nếu như ở đằng những cái đầu đằng chỉ tay này, đường chí đạo và
cái đường tâm đạo á, đó, nó cắt nhau thành những cái hình giống như chữ A này này. Đó, chữ A mà bị cắt, mà nó còn bị một số đường cắt như vậy nữa, mà nó đóng thành một cái hình quả chám á. Ở ngay đằng trước này thì là ở ngay cái khu vực này là sẽ có những cái dấu hiệu về bệnh dạ dày hoặc là về cái đường hô hấp nha. Dưới gò địa đóng cái đảo khá là to. Đây. Đây chính là cái bệnh mà mình muốn nói đây. Đây này, đấy. Đây là gò địa này. Gò địa thì sẽ thể hiện chức năng của bộ phận sinh dục nha. Đây. Đó, thì thể hiện bạn này dễ mắc các bệnh về phụ nữ hoặc là về bệnh trĩ. Trên gò mộc tinh xuất hiện dấu hình thăng. Cái tay này thì nhìn nó không có được rõ. Đây, cái tay này thì có thể nhìn thấy rõ đây. Đây chính là cái gò mộc tinh này. Và nó xuất hiện cái dấu hình thăng này. Đó. Thì thể hiện ở trong người bạn sẽ tiềm ẩn những cái bệnh mà như là liên quan đến viêm túi mật hoặc là bệnh về sỏi mật nha. Các nạn và những cái sóng gió mà bạn phải trải qua ở trong cái cuộc đời đây là vào những cái giai đoạn mười 14, 16, 17. Trước cái năm giai đoạn 10 tuổi này thì mình không nói nữa, tại vì giai đoạn 10 tuổi này thì cũng có mấy cái nạn này. 5 tuổi này ha. 9 tuổi này. 10 tuổi này. Đó. Rồi 14 tuổi này. 16 này. 16 này. 16, 17. 17 này có cái nạn nó giống như là về tai nạn nguy hiểm về xe cộ nha. Tai nạn bất ngờ ấy. Đây này. Trong cái đảo khá lớn ở trong cái gò kim tinh nè. 22, 23. Đó. Ở ngay đây là mấy đường nứt luôn nha. 24, 28, 31, 33, 35, 37. Trong đó 15, 16 như lúc nãy mình có nói đó. Cẩn thận về tai nạn. 22, 29, 35, 40 thì trong gia đạo dễ xảy ra cái chuyện buồn. Đây. Đây, khu này. 22, 29, 35, 40. Đây nữa. Đấy. Cái khu này nè, trong cái giai đoạn này thì nó khá là bị ám đen ha. Nó bắn ra một lúc mấy cái lạn liên tiếp từ năm 20 mấy tuổi đến năm 30 mấy tuổi luôn á. Đó. Bạn có cái đường vân âm đức khá là dài và bắt đầu xuất hiện từ những cái độ tuổi 25 về đến hậu vận. Đây. Đây là những cái đường vân âm đức này, nó bắt đầu từ những cái độ tuổi 25 về đến hậu vận luôn. Đó. Nhờ những cái vân âm đức này này mà nó sẽ giúp bạn vượt qua những cái nạn mà ở trong cuộc sống giống như mấy mình nói á. Ngón tay giữa tượng trưng cho bạn đây. Này. Ngón tay giữa này ha. Tượng trưng cho bạn này. Ngón này khá là thẳng thì thể hiện cái tôi của bạn cũng khá là lớn. Ngón này không nghiêng về hướng của hai ngón áp út và ngón trỏ thì chứng tỏ đôi khi bạn khá vô tâm với người thân, thờ ơ, bi quan.
ngón trỏ nghiêng thẳng về ngón giữa. Đây. Đó. Thì thể hiện bạn rất là được gia đình ruột thịt quan tâm và yêu thương. Ngón áp út kề sát với ngón giữa. Đây. Thì cũng thể hiện bạn và cái người bạn đời của bạn luôn yêu thương, kề vai sát cánh cùng nhau trong mọi hoàn cảnh. Tuy nhiên cái đốt thứ ba của ngón áp út nó phình to đây. Thì bạn cũng có cái số nhờ chồng, tuy nhiên cũng phải tự thân vận động là chính. Thì do cái ngón này ở mé bên dưới đốt thứ ba này nó hơi có cái dấu hiệu mà nó phình to lên mé đằng trước, thì chồng bạn cũng có những cái tính ngang bướng và hơi gia trưởng, nên bắt buộc là bạn phải nhịn thì mình mới có thể chung sống với nhau đến già được nha. Chứ nếu không nhịn là hai bạn rất là dễ khắc khẩu đó. Ở đây thì cái ngón cái và cái ngón trỏ của bạn nó khá là to, nên cái tôi của bạn khá là lớn. Đó, mình cũng nói đó, đây này, cái sự làm chủ của trong người bạn cũng rất là lớn. Mà chồng bạn cũng có cái tính mà nó hơi ngang bướng gia trưởng nữa, thì hai bạn rất là dễ lâu trong những cái lần mà nói chuyện á, chuyện nhỏ thôi thì không sao, nhưng mà nếu mà có tranh cãi là dễ rất là cãi nhau nha. Ngón áp út chưa dài đến đốt đầu tiên của ngón cái, cung tử tức đầy thì con cái ngoan, tình cảm hai mẹ con khăng khít. Về sự nghiệp và tài lộc thì ở đây á, mình thấy cái đường sự nghiệp của bạn thể nói là nó rất là bấp bênh nha. Đây. Thậm chí đây là cái tay phải đây, là cái tay tâm định của bạn, thậm chí là nó không có cái đường vận mệnh, hoặc là bạn chụp mờ quá thì mình không thấy rõ. Cái tay trái đây, thiên định thì bạn có đây cũng cái đường vận mệnh, nhưng mà nó khá là mờ và nó cũng rất là nhìn rất là khó nha. Đây. Thì bạn có cái đường chí đạo xuất phát khá thấp ở dưới cái ngón trỏ. Đây. Không có dấu hiệu là nó mờ hẳn đi. Đó. Thì thể hiện thì về già thì bạn sẽ mắc những cái chứng bệnh giống như là suy giảm trí nhớ. Và việc học của bạn nó cũng không có được thuận lợi từ những cái giai đoạn đầu. Khi bạn làm việc hay quyết định một việc gì thì bạn thường suy nghĩ khá là lâu, không quyết đoán được cái sự việc. Thì trong đời của bạn sẽ có những cái sự nỗ lực và thành công vào các năm 19. Để mình có thể mình xem có cái hình nào rõ hơn để các bạn có thể thấy rõ nha. Đây. Vào các năm 19 bạn cũng có những cái sự vươn lên. 19, 24, 26, 30, 47, 51, 52, 57, 59, 64. Cũng có cái đường, thêm những cái đường nhỏ nhỏ đây nè. Đó. Thì trong đó có 51, 57, 59 thì sẽ có những cái sự thành công lớn hơn. Nên bạn hãy cố gắng nắm bắt cơ hội vào những cái năm mà như mình vừa nói để giúp cho cái công việc cũng như cái tài lộc của mình được phát triển. Ngoài những năm thành công như mình kể trên thì bạn cũng sẽ phải gặp những cái khó khăn hoặc là những cái thất thoát về tiền bạc và những các năm mà 32, 39. Hơi khó nhìn một tí xíu thì các bạn chỉ khó nhìn một tí ha. Đây.
32, 39, 40. Là nhỏ đi xuống. 39, 40, 65, 67. Về già còn là những cái đây này, cái đường khổ lụy vậy đó. Đó. Nên hãy tránh đầu tư hoặc là cho vay mượn vào các cái năm này. Còn cái đường công việc của bạn đó thì bạn có thể thấy là ở trên cái bàn tay này thì nó hơi khó nhìn. Đây, mình chuyển qua cái bàn tay phải của bạn. Đây, mình đã vẽ sẵn rồi. Những cái đường màu vàng là cái đường vận mệnh của bạn, cũng là thể hiện những cái công việc mà bạn phải trải qua trong cuộc đời. Đó. Cái đường màu hồng này nè là nó nói về cái sự nghiệp của bạn, cái địa vị của bạn ở trong cái công việc của bạn đó, đó nó rất là trắc trở luôn. Còn cái đường màu xanh dương này là những cái đường may mắn ở trong cái cuộc đời của bạn. Nhưng mà nó đây nè, các bạn thấy nè, nó cũng cắt liên tục và nó không có đều. Cái đường này là người ta còn gọi là đường thủy tinh hoặc là còn đường sức khỏe. Đường này mà nó cắt như vậy và nó không đứt đoạn như vậy thì cũng thể hiện là bạn này về cái mặt sức khỏe bạn ấy cũng không có được tốt, giống như mình có phân tích như trên. Và về cái đường màu vàng là đường công việc thì cũng có thể thấy là nó liên tục bị các đường màu đen nó cắt qua, thể hiện là ở trong cuộc đời của bạn nó gặp rất là nhiều những cái sự trở ngại và chông chênh. Thì mình có vẽ sẵn ra như vậy để cho các bạn dễ nhìn. Thì ở đây á, cái đường công việc của bạn nó bắt đầu vào những cái năm mà 20 tuổi ha. Đầu tiên đó thì bạn cũng phải tự thân lập nghiệp đây này. Đây ha, đường đầu tiên nó xuất phát từ ở cái gò nguyệt thì bạn cũng phải là ra đời tự thân lập nghiệp nha. Và cái đường tiếp theo á, thì đây nó sẽ xuất phát từ trên cái đường sinh đạo đi lên, thì thể hiện đây là những cái sự nỗ lực của bản thân bạn ha. Sau này cái đường này nó sẽ chập lại làm một ở đây, ở cái giai đoạn mà 29-30 tuổi ấy. Thì cái đường công việc nó bắt đầu từ sau những cái năm 20 tuổi và nó không có thuận. Đường vận mệnh đứt đoạn liên tục thì thể hiện công việc của bạn nó không có ổn định. Bạn bắt đầu một công việc từ những cái năm mà 23-25 tuổi, làm đến khoảng 28-29 tuổi đó, như mình cũng có nói phân tích ở trên đây á. Thì bạn sẽ có những cái sự thay đổi về công việc. Từ 30 tuổi bạn bắt đầu một cái công việc chính và chung một công việc phụ từ những cái năm mà 28 đến 34 tuổi. Đây ha. Cứ một đường này là một công việc. Một lần đứt đoạn, một lần mà bị trở ngại cắt qua là một lần thay đổi vị trí hoặc là sẽ có sự chuyển biến khác trở ngại ở trong công việc nha. Đó. Còn những cái đường mà nó song song giống như vậy là cứ một đường này là một đường công việc này. Nếu thêm một đường tiếp theo bên cạnh nữa đó là những cái thu nhập phụ ngoài lề của mình ha. Có thể là bạn làm một lúc 2 công việc gì đó để mình có thêm cái nguồn thu nhập cho gia đình chẳng hạn nha. Nhưng mà tất cả những cái đường mà hướng lên cái gò thổ tinh này dưới ngón giữa chính là thể hiện cái công việc của cuộc đời của một con người nha. Công việc chính thì bạn làm đến 46 tuổi bạn ngưng và chung một công việc phụ. Nhưng đấy mình có nói đó, làm từ những cái năm 28 đến 30 tuổi thì bạn cũng ngưng. Khi kết thúc cái công việc phụ thứ hai thì cái khoảng thời gian mà 38-39 bạn sẽ có một công việc nữa và làm đến 46 tuổi. Thời gian 44-45 tuổi thì bạn lại tiếp tục đá qua công việc phụ thứ ba và làm đến 49 tuổi. Từ 50 tuổi đổ về sau bạn lại tiếp tục thay đổi 2 công việc lần nữa. Đó, bạn có thể thấy đó, bạn này thay đổi liên tiếp các công việc. Nên cái đường vận mệnh của bạn ấy đây là cắt đứt liên tục luôn ha. Đó. Điều này cho thấy cái công việc của bạn rất là bấp bênh, nó không có được ổn định. Nhưng mà bạn rất là năng động nha. Ngoài nguồn thu nhập chính thì luôn tìm kiếm thêm các nguồn thu nhập phụ. Đây là
Đây cũng gọi là những cái khả năng kiếm tiền của bạn ấy. Đây. Đấy. Bạn ấy rất là năng động. Đó, bạn đi kiếm tiền. Ha. Đó. Bạn có các đường may mắn ở trong cuộc đời đó. Cũng đây. Đấy, những cái đường màu xanh này này. Đấy. Thì tuy nhiên nhưng mà mình có phân tích thì nó khá là mờ và đứt đoạn liên tục, nên trong cuộc sống và công việc gặp khá là nhiều trở ngại. Vào các khoảng thời gian là bạn gặp khó khăn và cái trở ngại ở trong công việc của bạn là vào những cái năm 29, 31, 33, 34, 36, 37, 38, 39, 40, 42, 43, 44, 45, 48, 49, 50, 53, 54. Tất cả hầu hết là năm nào cũng vậy hết, bạn đều có những cái sự trở ngại bấp bênh ở trong cái công việc của bạn, và bạn sẽ kết thúc cái công việc là tại năm 59 tuổi. Về hậu vận thì ngoài 45 bạn cũng đạt được một số cái công danh tài lộc nhất định cho bản thân, nhưng mà phải nói mà từ đây đến đấy thì nó rất là gian truân, nó rất là khó khăn luôn ha. Đây này, đây là về cái cuối cùng của bạn này đây. Đấy, cứ một đường mà nó cắt ngang như vậy đó, hoặc là một cái đường đứt đoạn ra, thì nó lại là một sự khó khăn chồng chất khó khăn nha. Về cuối hậu vận thì bạn làm được bao nhiêu thì nó có xu hướng thoát tài chạy ra ngoài hết bấy nhiêu. Đây. Những cái đường màu đen hoặc là những cái đường cản trở, và nó cũng có những cái xu hướng này ha, nó chạy hết ra ngoài, nó thoát tài ra ngoài luôn. Thì ở ngay minh đường á, thì bạn cũng xuất hiện một dấu X. Thì ai có xem một số những cái video trước thì cũng biết là cái dấu X ở trên minh đường thì nó thể hiện cái điều gì ha. Đó, mà cái dấu X này thì nó chia thành hai cái tam giác tỷ lệ là 60-40. Thì trong đời của bạn thì cũng phải trải qua một cái lần thất bại rất là lớn, mất đến 60% về vật chất, thì chỉ vì cái sự tin người và thương người khác. Thì lát nữa hồi mình sẽ có phân tích cái đường tâm đạo của bạn, tại sao mình nói bạn lại là thương người tin người nhé. Hình ô vuông ở cái gò mộc tinh thì thể hiện bạn cũng sẽ có cái địa vị hoặc là tiếng nói trong công việc hoặc là trong cuộc sống. Đó. Đây. Tuy nhiên cái gò này thì nó lại hơi lép nha. Đó. Gò mộc tinh thể hiện cái địa vị của một con người. Mà nó hơi lép như vậy thì nên đâm ra là dù có ô vuông đi nữa thì nó cũng sẽ không có thể hiện được nhiều cái tính chất của cái ô vuông này nhá. Sao Hoa Thị trên gò Thái Dương. Mình sẽ tìm cái hình nào mà các bạn nhìn thấy rõ nhất. Đây. Ha. Đó. Thì thể hiện tuy rằng bạn năng động kiếm được nhiều tiền trong cuộc sống, nhưng mà ở đây nó cũng sẽ gặp những cái sự buồn phiền nha. Trong cuộc sống cũng rất là nhiều. Dù bất cứ những cái hình nào mà nó phát sinh ra ở trong tay mình á, thì nó cũng có hai mặt của nó, chứ không phải là nó thiên về tốt hết nha. Vào những cái năm 32, 33 thì bạn cũng sẽ có được cho mình những cái tài sản hoặc là nhà nhé. Đây. Cố gắng 22 hoặc là 23. Đây. Nhưng mà chú ý giúp mình một tí nhé. Đây. Đấy, để làm cái nhà này thì cũng phải nói là rất là vất vả, nên bạn hãy cố gắng một chút xíu. Ở đây nha, mình thấy là đây, mình vẽ lại cho thấy rõ nha. Đây. Chú ý cái nhà này khả năng là dính đến pháp lý nha. Dính đến giấy tờ, dính sang giấy tờ.
Chú ý nha, có tài sản hoặc là nhà nhưng mà khả năng là dính dáng đến giấy tờ đó. Về hôn nhân và tình duyên á, thì bạn có một cái đường tâm đạo này. Lấy cái hình này cho nó rõ này. Đây. Đó. Như hình đuôi phượng ở ngay cái khởi điểm ban đầu. Và các đảo liên tiếp nối với nhau. Ở ngay hình trước này này, nó như một cái hình đuôi phượng á. Để mình coi có cái hình nào nó rõ hơn. Đây này. Đây cái hình này nó rõ này. Đấy. Đấy, bạn lại thấy này đó. Nó cắt đứt liên tục. Và nó nối với nhau là đó. Thì thể hiện là bạn khá là đa sầu, đa cảm và rất là dễ bị tổn thương ở trong cái chuyện tình cảm nha. Khoan dung hay thương người và cũng được nhiều cái người khác giới đeo đuổi. Cái đường tâm đạo mà ngay từ điểm ban đầu mà nó có những cái hình sợi dây xích này thì cũng thể hiện từ cái giai đoạn ngay những cái thuở nhỏ thì cái đường tình cảm ở trong cái cuộc sống của bạn nó cũng không tốt, hoặc là thiếu đi cái tự tình cảm yêu thương từ ở trong gia đình, hoặc là yêu thương nó không có được đầy đủ á. Bạn hay có những cái sự sợ hãi ở trong cái tình cảm của mình á ha, không có cảm giác là an toàn. Đó, đây. Bạn có hai cái đường hôn nhân. Đây, hai đường hôn nhân. Một đường hôn nhân từ khá sớm trước năm 20 tuổi. Và một cái đường hôn nhân thì sau cái độ tuổi 25 tuổi. Thì nếu như mà bạn kết hôn ngay cái giai đoạn mà cái đường hôn nhân thứ nhất ấy, thì bạn sẽ dễ rất là đứt gánh giữa đường. Tại vì ở đây á, ở ngay trên cái đường tâm đạo này này, giai đoạn từ 17 cho đến 20 tuổi ở đây. 17 đến 22 tuổi đây. Bạn sẽ có cái sự sóng gió ở trong cái tình cảm của bạn. Cái giai đoạn này là cái tình cảm của bạn nó không có phát triển lên được. Thì sau khi mình gửi cái bài luận này cho bạn ấy á, thì thật là đáng tiếc, bạn ấy lại nói với mình rằng bạn ấy đã kết hôn từ năm mà 18 tuổi. Thì điều này cho thấy là bạn ấy kết hôn ở trong cái đường hôn nhân thứ nhất. Đây ha, ở trong cái đường hôn nhân này. Đấy. Đó. Và bạn ấy có xác nhận đúng là từ cái giai đoạn mà 17 cho đến 22 tuổi á. Đó. Thì bạn khá là buồn trong cái vấn đề tình cảm. Thì cái này vấn đề riêng tư của bạn ấy nó hơi tế nhị nên mình sẽ không có nói ra đây. Nhưng mà từ cái giai đoạn 17 cho đến 22 tuổi bạn ấy rất là buồn. Và ấy liên tục có cái ý định là bỏ chồng nha. Đây là cái đường tâm đạo của bạn rất là nhiều những cái có những cái suy nghĩ tiêu cực. Đây. Đấy. Và thậm chí mãi đến sau này luôn mình vẫn thấy bạn ấy đây. Bạn ấy sẽ còn phải trải qua rất là nhiều những cái thăng trầm ở trong cái đường hôn nhân nhé. Đó. Trải qua rất là nhiều. Đấy. Chưa kể đây này, bạn ấy có những cái đường tình cảm rất là dại khờ. Đó. Giống như mình lúc nãy mình tại sao mình nói là bạn có cái dấu X ở trên minh đường á, thì nó thể hiện là bạn dễ tin người. Và ở đây bạn còn có những cái đường tình cảm dại khờ, là những cái tour mà từ đường tâm đạo mà nó nối thẳng xuống đường trí đạo á. Thì trong cuộc sống bạn rất là dễ cả nể, tin người, hùng hạp làm ăn hoặc là cho đầu tư vay mượn rồi không lấy lại được, hoặc là bị người ta lừa nha. Thì cái đường tâm đạo của bạn nó đóng liên tục những cái đảo mà từ những cái năm dưới 10 tuổi đến tận 40 tuổi và đều bị nhiều cái đường nó cắt đứt đoạn, thì thể hiện con đường tình cảm của bạn nó sẽ rất là lận đận và trắc trở.
Dù bạn yêu ai hay kết hôn với ai thì bạn cũng phải chịu và trải qua những cái sóng gió trong tình cảm dẫn đến không hòa hợp, và sẽ có cái sự xa cách. Thì lúc đầu mình cũng có khuyên bạn ở trong cái bài luận đó, thì nếu mà cố gắng kết hôn càng muộn càng tốt. Đó, nhưng mà ở đây thì thật là đáng tiếc. Cái điều đáng tiếc thì bạn đã kết hôn sớm, thì mình chỉ còn biết cố gắng khuyên bạn, đó là cố gắng kiềm bớt cái tính của mình lại. Đó, cả hai bạn luôn, tại vì hai bạn khá là ngang và ngang như nhau luôn ấy. Đó, thì có thể mới cố gắng giữ cho được cái hôn nhân của mình trọn vẹn. Cả hai vợ chồng đều có cái tôi và cái tính cách ngang và bướng bỉnh như nhau, nên nếu không cẩn thận thì bạn sẽ dễ đứt gánh 2 lần nha. Mà dù bạn có đứt gánh lần đầu tiên hoặc bạn có cưới lần thứ 2 đi nữa, thì ở trong cái đời sống hôn nhân của bạn bạn cũng sẽ phải trải qua những cái sự sóng gió, tại vì những cái đảo và những cái đường cắt này nó hầu hết nó kéo dài 5 đến 4 mấy tuổi lận nha. Thì nhận xét chung về cái tướng tay của bạn thì bạn khá là vất vả trên cái con đường tình cảm cũng như là cái con đường công việc của bạn. Bạn không tìm kiếm được cái sự ổn định cho bản thân mình. Nhưng mà vận mệnh thì nó sẽ còn thay đổi và nó nằm ở trong tay của bạn. Mình tin rằng chỉ cần bạn cố gắng học hỏi thêm và cố gắng thay đổi thì bạn sẽ thành công. Chúc bạn may mắn nhé. Video xin kết thúc tại đây. Cảm ơn các bạn.